mỗi cuộc cách mạng, mỗi cuộc chiến đi qua, vẫn được hậu thế lưu truyền bởi những câu chuyện và những tư liệu lịch sử. Những chiến sĩ công an trong cuộc chiến hôm qua như bước ra từ những kỷ vật, làm sống động hơn bức tranh lịch sử cách mạng Việt Nam. Thưa quý vị và các đồng chí, những chiến tích, kỷ niệm về chiến trường vẫn còn vẹn nguyên trong ký ức của những người chiến sĩ, những phóng viên đã chiến đấu, tác nghiệp năm nào. Họ là những người đã tham gia tác nghiệp đưa tin về cuộc chiến tranh, ghi lại những năm tháng kháng chiến hào hùng của dân tộc bằng những bài viết lịch sử chân thực, trong điều kiện khó khăn, gian khổ, bất chấp mưa bom bão đạn. Trong chương trình ngày hôm nay, kính mời quý vị và các đồng chí đến với những bài báo đã góp phần tạo nên sức mạnh của báo chí trong chiến tranh, bảo vệ hòa bình. Trải qua các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc, đội ngũ những người làm báo trong lực lượng công an, trước khi cầm bút, cầm máy ảnh, máy quay phim, là những người lính cầm súng chiến đấu trên chiến trường. Khi đã là phóng viên, thì vừa cầm súng, vừa cầm bút, vừa chiến đấu. Nhiều tên tuổi lớn trong làng báo Việt đã trưởng thành từ môi trường thử lửa khắc nghiệt ấy. Với nhà báo, Đại tá Phạm Thanh Lạng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Công tác Chính trị Bộ Công an, những bài viết xã luận như Một chiến sĩ trẻ, Bên gốc táo và nhiều bài viết khác được in trên báo Nhân dân, báo Công an luôn là ký ức đẹp nhất trong cuộc đời làm báo của ông. Kỷ vật lưu giữ của ông là tờ báo đăng bài viết của chính mình. Nó như tấm gương phản chiếu lại một phần của lịch sử. Bước vào nghề báo mình cũng rất là tự hào là ở cái tuổi mới chỉ là 19-20 thôi. Thế nhưng mà do cái thực tế công tác và chiến đấu, do cái tình cảm và cái nguyện vọng của anh em, của cán bộ chiến sĩ, của quân chúng mà đã dẫn tôi đến nghề làm báo. Trưởng thành từ lực lượng công an vũ trang Hải Phòng, nghề báo đến với ông Lạng như một sự tình cờ. Ngày ấy, đơn vị của ông đạt nhiều thành tích trong chiến đấu, nhưng lại không có người truyền tải đến mọi người, nên ông đã thử sức mình với nghiệp làm báo. Tay bút, tay súng. Bài viết đầu tiên về người đồng đội Đoàn Chí Tứ cắt tóc miễn phí, gắn liền với lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, mỗi người làm việc bằng hai vì miền Nam ruột thịt, được đăng trên báo Công an vũ trang, đã tạo ra sự lan tỏa, khơi dậy sức chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị. Để viết được, mà đặc biệt là viết mà đăng báo xong nữa thì nó tạo ra một cái gì không khí trong đơn vị, đó thúc đẩy cái không khí công tác chiến đấu thì tôi rất là vui. Nhưng đương nhiên là tôi phải khắc phục khó khăn. Đúng không? Đi chiến đấu thì vẫn cứ phải chiến đấu, tôi vẫn phải hy sinh. Thế nhưng mà có những cái gì mà hay cần phải đưa lên và viết thành báo chí thì tôi vẫn say sưa. Thậm chí đi gác về sàn vẫn cứ ra cái chỗ ngoài vọng gác cái để có ánh sáng để viết bài. Sau những bài báo gây được tiếng vang, ông Lạng được cử đi học tại Trường Tuyên giáo Trung ương. Quá trình học tập, công tác, ông tiếp tục có những bài viết sắc sảo và trở thành định hướng cho nhiều độc giả. Đặc biệt, một trong số đó được Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn quan tâm chỉ đạo, tuyên truyền gây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Bộ trưởng đã nói rất nhiều với tôi, nói vấn đề trách nhiệm của người làm chính trị tư tưởng, trách nhiệm của người làm báo, nói đến truyền thống của công an nhân dân Việt Nam. Thế và ông cũng đã đồng khích lệ tôi là phải làm báo. Cả cuộc đời gắn liền với hoạt động trên lĩnh vực báo chí, mỗi tác phẩm, mỗi tấm gương được lan tỏa và nhân rộng, được ông Lạng coi đó là một thành công. Cái máu đi và viết cùng với sự sáng tạo và làm việc không mệt mỏi đã giúp ông khẳng định tên tuổi trong lòng bạn đọc. Dù công tác ở vị trí nào, ông cũng luôn dành thời gian cho nghiệp viết. Hiện tuy đã nghỉ hưu, sức khỏe không còn được như xưa, nhưng nhà báo Phạm Thanh Lạng vẫn chưa một ngày gác bút. Rất là tự hào do mình theo cái nghiệp báo chí mà mình đã giải vào thì cũng có cái điểm rất là hay, rất vui và rất tự hào được gắn bó với thực tế cuộc sống.
gắn bó với đồng đội, gắn bó với chính trị, thân thương đã bây giờ thì say sưa. Thời nào cũng thế, nhà báo chiến sĩ cũng chính là người lính trên tuyến đầu, luôn luôn trong tư thế hành quân, có lệnh là đi, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Bước chân của nhà báo chiến sĩ là cuộc hành trình không mệt mỏi để tìm kiếm và truyền cái hay, cái đẹp, cái nhân, trí dũng đến với bạn đọc. Đấu tranh đẩy lùi những cái xấu, cái chưa tốt, cái có hại cho xã hội, góp phần xây dựng đất nước phồn vinh. Những bài viết, chia sẻ của nhà báo Phạm Thanh Lạc không chỉ giúp giới trẻ hôm nay có suy nghĩ, trăn trở về nghề, mà đó còn là kinh nghiệm quý báu, truyền lửa đam mê, tình yêu nghề nghiệp và bản sắc nhà báo chiến sĩ cho đội ngũ nhà báo trẻ hôm nay.